읽은 말씀 중에 7절 말씀 보시면 그 안에 뿌리를 박으며 세움을 받아 교훈을 받은 대로 믿음에 굳게 서서 감사함을 넘치게 하라 말씀하고 있습니다. Hôm nay trong Kinh Thánh câu 7 hay chậm rễ và lấp nền trong Ngài, lời đức tin làm cho bền vững tùy theo anh em đã được dạy dỗ và hãy trừ dứt trong sự cảm tạ. 복음의 뿌리를 깊이 박도록 하기 위해서 그래서 이제는 우리가 다른 데로 가지 않도록 바로 중요한 우리의 신앙 고백도 하고 여러 가지 신조도 있습니다. 그 제목이 오늘 12신조와 25 파수꾼입니다. Chúng ta phải chậm rễ phúc âm. Hôm nay chủ đề là 12 tín điều và 25 người thắp canh. 지난주 암송 구절은 천사 동원 히브리서 1장 14절입니다. Tuần trước là Hebrew đoạn 1 câu 14 là giảng phải tất cả. 다 같이 암송하겠습니다. 시작. 모든 천사들은 섬기는 영으로서 구원받을 상속자들을 위하여 섬기라고 보내심이 아니냐. 아멘. 금지 암송들은 천국 시민권 빌립보 3장 20절입니다. Kinh thánh trong tuần này là Philip đoạn 3 câu 20. 함께 합독하겠습니다. 시작. 그러나 우리의 시민권은 하늘에 있는지라 거기로부터 구원하는 자 곧 주의 예수를 기다리니. 아멘. 지난주 강단 말씀은 종말론과 성경적 전도 시스템이란 제목으로 말씀 주셨습니다. Chủ đề tuần trước là hệ thống truyền giáo kinh thánh và học thuyết về ngày tân thế. 기도 777 시작, 현장 777 시작, 시스템 777 시작 이런 내용으로 말씀 주셨습니다. Nội dung là bắt đầu cầu nguyện 777, bắt đầu hiện trường 777 liên quan đến việc hồi phục hệ thống 777. 이것이 부흥과 관계 있다고 했습니다. Cái này liên quan phúc hưng. 예수 그리스도로 믿는 사람을 죽이고 핍박하던 사도 바울이 복음 받고 사도 바울은 온전히 캠프의 인생을 살았습니다. Môn đồ Paulo là lần đầu tiên là không tin Chúa, nhưng mà sau khi tin Chúa là thay đổi cuộc sống. 1차 전도 여행, 2차 전도 여행, 3차 전도 여행하고 나중에는 로마에 가서 투옥되었습니다. Du lịch truyền giáo thứ nhất, thứ hai, thứ ba làm tiếp. 복음 전하다가 감옥에 투옥되어서 거기서 이제는 복음 전할 수가 없으니까 거기서 편지를 썼습니다. Sau khi Paulo là truyền giáo phúc âm, sau đó bị bắt vỡ thì vào phủ lục, sau đó thì viết thư. 그래서 그 교회에 보낸 그 편지를 갖다 옥중서신이라고 합니다. Viết thư đó là các sử đồ. 옥중서신 중에는 에베소서, 빌립보서, 골로새서, 빌레몬서 이렇게 옥중서신입니다. Viết thư của phủ lục, phụ tụ là cái này là 4 cái là đó. 오늘 읽은 말씀 골로새서는 옥중서신 있죠. 감옥에서 기록한 것입니다. Trong 4 cái là hôm nay là Colosse, là cái này là viết thư phủ lục. 바울이 감옥에 들어갔는데 거기에 그 바울을 돕던 에바브라가 함께 또 감옥에 들어갔습니다. Cũng là người giúp đỡ là Epaphroditus cũng vào tù với Paulo. 에바브라가 바울 통해서 복음 받았는데 에바브라가 사명자이기 때문에 자기가 지교회를 개척한 그 얘기를 했습니다. 그 교회가 바로 골로새 교회입니다. Epaphroditus cũng là người nhận phúc âm từ Paulo. Sau đó thì Epaphroditus là lập hội thánh, đó là Colosse. 그 골로새 교회는 바울이 개척한 교회가 아닙니다. Hội thánh Colosse là chủ là không phải Paulo.
에바브라가 개척한 것이죠. đó là Evabura. 그래서 바울은 그 교회를 가보고자 늘 했는데 한 번도 가보질 못했습니다. Paulo rất muốn đến hội thánh đó, 그렇지만 편지를 통해서 그 메시지를 전해줬습니다. nhưng mà không đến được, cho nên là Paulo ấy là viết thư. 그것이 바로 골로새서입니다. Đó là quyển Colosse. 성경에는 동명이인이 많습니다. Trong kinh thánh là có nhiều tên giống nhau. 골로새 교회를 개척한 자는 골로새 지역의 토착민으로 거기 원래 살고 있는 그 에바브라인데 에바브라는 에바브로 디도하고 다르고 또 디도하고도 다릅니다. Người Evabura là người dân ở lĩnh vực đó, nhưng mà Evabura và Dido là tên giống nhau nhưng mà khác nhau. 에바브라는 골로새 교회에 사는 사람으로 이제 바울과 함께 옥중에 갇혀서 바울의 신부를 많이 역할했습니다. Người Evabura là người dân, là ở lĩnh vực đó thì là người phục vụ cho là Paulo. 그래서 이 골로새서를 에바브라가 골로새 교회에 전달을 해준 것입니다. Thế thì người Evabura là chuyển Việt thư cho Colosse. 내용은 당시에 어지럽히던 이단 사상을 배격하고 오직 그리스도 복음을 전달하는 내용입니다. Nội dung là duy nhất ở Phúc Âm chúng ta phải truyền đạt. 이런 복음의 내용을 요약한 부분들이 많이 있죠. 이렇게. Nội dung tóm tắt như vậy là có nhiều trong kinh thánh. 오늘 장로교 12신조는 웨스터민스터 신앙 고백서보다 훨씬 이전에 한국에 소개되었습니다. Hôm nay 12 điều của giáo hội trưởng lão đã được giới thiệu đến Hàn Quốc sớm hơn. 그동안 우리가 했던 그 웨스터 신앙 고백서는 33장으로 이루어져서 굉장히 방대한 양이기 때문에 이걸 요약할 필요가 있죠. 이렇게. Ở Westminster là có 33 trường, cho nên là chúng ta cần tóm tắt lại. 특히 선교조에서 이것이 필요하죠. Đặc biệt là chỗ là người nước ngoài thì chúng ta cần. 1905년 영국 선교사들이 인도에서 작성한 신경 12신조를 그대로 한국에서 채택한 것이 이게 바로 한국 장로교 12신조입니다. 12 điều khoản đức tin cho các nhà truyền giáo người Anh ở Ấn Độ viết vào năm 1905 đã được thông qua tại Hàn Quốc. 1907년도에 한국에서 평양 대부흥 운동이 일어났습니다. Khi mà ở thành phố Pyongyang là gì nhỉ? Chào Phúc Khung thì vào năm 1907. 이후 최초로 조직된 조선예수교 장로회가 이제 조직이 됐죠. 이렇게. Nó được thông qua như một lời tuyển xưng đức tin. 그때는 총회 하나밖에 없기 때문에 갖다 노회라고 해서 이제 개척하는데 동노회다 이렇게 말했죠. 이렇게. Là gọi là giáo hội, là trưởng lão là đông. 그래서 그 노회에서 9월 17일 날 그때 신앙 고백으로 이게 채택한 것입니다. Vào ngày 17 tháng 9 ở bầy hội đồng giáo hội. 12신조의 주요 내용은 신앙에 관한 12가지를 고백하는 내용으로 되어 있습니다. Nội dung chính của 12 điều tín điều vào gồm 12 lời tuyển xưng. 그래서 우리가 임직식 할 때 반드시 웨스트민스터 신앙 고백서와 12신조를 신봉하느냐 믿느냐 그렇게 이제는 질문하죠. Khi mà lễ dầu thì chúng ta cũng thổ lộ là 12 điều theo Westminster. 한 번도 안 들어봤으면 그런데 이제 이렇게 한번 우리가 들어봐야 이게 뭘 의미하는지를 우리가 좀 알아야 되겠죠.
chúng ta đã nghe thấy rồi, cho nên là chúng ta phải biết. 그래서 12가지 즉 성경에 관하여 이렇게 요약을 했습니다. Là 12 cái liên quan kinh thánh 그리고 하나님에 관하여 và về Đức Chúa Trời 또 삼위일체에 관하여 và ba ngôi 또 창조에 관하여 và sáng tạo, 인간에 관하여 con người, 죄에 관하여 tội lỗi, 그리스도에 관하여 đấng Christ, 성령에 관하여 Đức Thánh Linh, 구원에 관하여 sự cứu rỗi, 성례에 관하여 bí tích, 신자의 본분에 관한 것, bổn phận của người tin Chúa, 또 부활과 심판에 관한 것, sự phúc sinh và phán xét. 이 12가지를 이렇게 규정해주고 있습니다. Tổng là 12 cái. 그래서 첫째로 성경에 관하여는 성경은 하나님의 말씀이며 신앙과 삶의 유일한 법칙이다. 그렇게 나와 있습니다. Đầu tiên là kinh thánh là lời của Đức Chúa Trời và là quy tắc duy nhất. 그리고 두 번째는 하나님은 유일하고 참되신 분이며 영원하시고 전능하시다. 그렇게 말씀하고 있습니다. Và thứ hai, Thiên Chúa là đấng duy nhất, chân thật, vĩnh cửu và toàn năng. 또 삼위일체 관하여는 하나님은 성부, 성자, 성령 세 위로 존재하시지만 본질적으로 한 분이시다. 이렇게 말씀하고 있습니다. Thiên Chúa hiện hữu trong ba ngôi vị Cha, Con và Thánh Thần, nhưng và bản chất là một. 또 창조에 관하여 하나님은 세상을 창조하시고 모든 것을 다스리신다. Thiên Chúa sáng tạo thế giới và cái quản một vật. 또 인간은 하나님의 형상대로 창조되었으나 죄로 인해 타락했다. Con người được tạo dựng theo hình ảnh của Thiên Chúa nhưng đã sa ngã vào tội lỗi. 또 죄는 하나님과의 관계를 단절시키고 인간을 죽음에 이르게 한다. Và tội lỗi ngăn cản chúng ta với Thiên Chúa và dẫn chúng ta đến sự chết. 또 그리스도에 관하여 예수 그리스도는 하나님의 아들이시며 인류의 죄를 대신하여 십자가에서 죽으시고 부활하셨다. Chúa Giêsu Christ là con Đức Chúa Trời đã chết trên thập tự giá vì tội lỗi của nhân loại đã sống lại. 또 성령에 관하여 성령은 신자들을 거듭나게 하고 믿음과 성화의 삶을 살도록 돕는다. Đức Thánh Linh tái sinh các tín đồ và giúp họ sống một đời sống đức tin và thanh hóa. 또 구원에 관하여 구원은 예수 그리스도를 믿음으로 얻으며 하나님의 은혜로 주어진다. Sự cứu rỗi đã được qua đức tin nơi Chúa Giêsu Christ và được ban cho bởi ân điển của Đức Chúa Trời. 그 열 번째 성례에 관하여는 성례는 세례와 성찬이며 신앙을 고백하고 그리스도와의 연합을 기념하는 예식이다. Bí tích là phép rửa tội và bí tích thành thể là những nghi lễ tuyển xưng đức tin và kỷ niệm sự kết hợp với Chúa. 신자의 본분에 관하여 신자는 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하며 거룩한 삶을 살아야 한다. Người tin Chúa phải yêu Chúa, yêu người lân cận và sống thanh kiến. 또 부활과 심판에 관하여 예수 그리스도는 다시 오셔서 세상을 심판하시고 신자들은 영원한 생명을 얻는다. Chúa Giêsu Christ sẽ tái lâm đến phán xét thế gian và những người tin sẽ nhận được sự sống đời đời. 이렇게 12신조는 한국 장로교회의 중요한 신앙 고백이며 한국 기독교 역사에서 중요한 의미를 지닙니다. 12 điều dành lời tuyên xưng đức tin quan trọng của Chúa Hội trưởng Lão Hàn Quốc và có nghĩa lớn. 12신조는 한국 장로교회의 신앙적 정체성을 확립하고 성도들의 신앙생활을 인도하는 중요한 역할을 하였습니다. 12 điều khoản đức tin đóng vai trò quan trọng trong việc thiết lập bản sắc tôn giáo của Giáo hội trưởng lão Hàn Quốc. 또한 다양한 교파와 교단 간의 신앙적 일치를 도모하는 데 기여하였습니다. Và cũng là hướng dẫn đời sống tôn giáo của các thành viên. 구원받은 자는 하나님이 24 함께 하신다는 것을 우리가 깨닫고 알려줘야 되겠죠. Thì người cứu rỗi là luôn luôn cùng với Đức Chúa Trời trong 24 giờ. 어려움이 왔을 때도 우리는 그 속에서 하나님의 계획을 찾아야 됩니다. Mặc dù chúng ta gặp khó khăn thì chúng ta phải tìm hiểu kế hoạch của Đức Chúa Trời. 존 버녀는 감옥에 갇혔을 때 오히려 철로 역정을 썼습니다. Ông John
là cũng là khi mà gặp khó khăn thì cũng viết một quyển sách. 우리가 캠프할 때 될 수 있으면 교회 안에 있는 멤버보다 현장에 있는 그런 자를 찾아서 세워야 바로 그것이 중요한 하나님의 계획이죠. Nếu mà có thể trong thời gian cắm trại thì bạn nên tìm đến những người ở ngay tại hiện trường. 24가 운명을 좌우하는 것이라면 25는 미래를 좌우하는 것입니다. Nếu 14 giờ quy định số phận thì 15 giờ thì quy định tương lai. 재앙이냐 응답이냐 그걸 좌우하는 것이 바로 25입니다. Sự khác biệt giữa thảm họa và phản ứng là 25. 25는 치유를 이야기하는 것입니다. 25 giờ thì đang nói về sự chữa lành. 치유는 병만을 이야기하는 것이 아니라 우리 전체를 이야기하는 것입니다. Việc chữa lành liên quan đến toàn bộ con người, không chỉ riêng căn bệnh. 마태복음 6장 10절에 하나님의 나라 임하도록 기도하라. Matthew đoạn 6 câu 10: Hãy cầu nguyện cho vùng quốc Đức Chúa Trời được đến. 마태복음 6장 33절 그의 나라와 그의 의를 구하라. Matthew đoạn 6 câu 33: Những hãy tìm kiếm vương quốc Đức Chúa Trời và sự công chính của Ngài. 마태복음 10장 7절 하나님의 나라 천국이 임했다고 하라. Matthew đoạn 10 câu 7: Hãy nói với họ rằng vương quốc Đức Chúa Trời đã đến rồi. 마태복음 12장 26절 30절에 보니까 성령이 임하고 사단이 결박되면 하나님의 나라가 너에게 임했다고 말씀했습니다. Matthew đoạn 12 26 câu 30: Khi Đức Thánh Linh đến và Satan bị chối thì vương quốc Đức Chúa Trời đã đến. 사도행 1장 3절 하나님의 나라에 대해서 예수님께서 40일 동안 말씀하셨습니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 1 câu 3: Trong 40 ngày là Ngài giảng dạy cho họ về vương quốc Đức Chúa Trời. 사도 바울은 사도행전 19장 8절에 하나님의 나라에 대해서 석 달 동안 담대히 얘기했다 그랬습니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 19 câu 8: Trong 3 tháng ông giải thích về vương quốc Đức Chúa Trời. 왜 가끔 우상 숭배하는데 역사가 일어나는가? Tại sao đôi khi chúng ta tốn thờ thần tượng và tốn lịch sử? 바로 네피림 25입니다. Nephilim 25. 그래서 가끔 종교단체에서도 바로 역사가 일어납니다. Bởi nên đôi khi lịch sử cũng xảy ra. 그러니까 성경에는 점수를 하지 말라 그랬습니다. Theo Kinh Thánh là đừng xem bói. 여기에 네피림 역사가 일어나기 때문입니다. Bởi vì đây chính là nơi diễn ra lịch sử của Nephilim. 굿하지 말라 뭔가가 나옵니다. Đứng tốt bụng. 제사 지낼 때는 귀신에게 하는 것이기 때문에 하지 말라는 것입니다. Có thứ gì đó xảy ra. 부모님을 가장한 귀신이 오는 것입니다. Đó là kiểu bố mẹ thì nhưng mà không thật. 25의 시작은 근본 문제 해결입니다. Đầu 25 thì giải quyết vấn đề cơ bản. 네피림이 문화를 만들어 놓고 속입니다. Người Nephilim là lừa dối. 네피림이 일시적 성공으로 속입니다. Đó là kinh thánh tạm thời. 결국 네피림 재앙이 임하게 됩니다. Nhưng mà cái này là rủa xả. 성도의 25시 시작이 뭐냐? 25 thì của là người tin là cái gì? 요한일서 3장 8절에 보면 그리스도께서 오신 것은 마귀의 일을 멸하기 위해서 오셨다고 말씀했습니다. Kinh Thánh Giăng đoạn 3 câu 8: Ngài đến để hủy diệt công việc của ma quỷ. 마가복음 3장 13에서 15절에 귀신을 쫓아내기 위해서 오셨다 했습니다. Mark đoạn 3 câu 13 15 để trừ quỷ. 누가복음 10장 19절에 보니까 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 것을 제하는 권세를 주셨다고 했습니다. Luca đoạn 10 câu 19: Ngài đã ban cho họ quyền năng để giải đáp gián. 지금 두 가지 일이 계속 일어나고 있습니다. Có hai điều đang xảy ra lúc này. 네피림 운동이냐 성령 운동이냐? Đó là vận động Nephilim hay vận động Đức Thánh Linh? 흑암 운동이냐 빛이냐? Đó là
vận động buổi tối hay là vận động ánh sáng, 명상 운동이냐, 묵상 운동이냐. vận động suy ngẫm hay là vận động là suy nghĩ nhiều. 본론으로 우리는 단순한 응답이 아니라 먼저 신분과 권세를 확인하고 그러면서 우리는 사명을 깨닫는 것입니다. Thân bài thì đây là không phải là một câu trả lời đơn giản mà là câu trả lời của người tháp canh. 바로 파수꾼의 사명의 응답입니다. Đó là ứng đáp của người tháp canh. 본론 첫 번째, 아침은 망대를 지키는 파수꾼의 운동을 하는 것입니다. Số 1, buổi sáng hãy làm bài tập của người tháp canh. 일곱 망대, 바로 이 운동하는 것입니다. Bởi tháp canh thì chúng ta phải làm vận động. 우리가 아침에 일어나자마자 기도하면 됩니다. Khi mà lúc dậy thì chúng ta cầu nguyện. 성삼위 하나님의 그런 능력을 힘입는 것입니다. Chúa ba ngồi thì chúng ta nhận năng lực. 보좌의 축복이 임하는 것입니다. Đó là chúc phúc của ba ngôi. 과거와 현재와 미래를 이길 수 있는 권능과 오력이 임하는 것입니다. Quyền năng và sức mạnh để chiến thắng quá khứ, hiện tại và tương lai. 공중권세 이기는 능력이 임합니다. Quyền năng để chiến thắng quyền lực của công chung. 미리 보는 CBDIP의 그런 눈이 열리게 됩니다. Cũng là chúng có thể nhìn thấy được là CBDIP 세 가지 뜰이 일어납니다. và cũng là ba hành lang. 시공간 초월의 응답이 오게 됩니다. Và có nhận ứng đáp được là vượt qua thời gian, không gian. 전무후무한 응답이 옵니다. Và một phản ứng là chưa từng có đã xuất hiện. 이 힘으로 본론 두 번째 여정을 가는데 이제는 빛을 비추는 파수꾼이 되는 것입니다. Số 2 thì người thắp cánh soi sáng cho quốc hành trình. 우리가 캠프는 나의 능력으로 하는 것이 아니라 먼저 기도로 시작하는 것입니다. Camp là chúng ta là không phải do sức của tôi, là cứ cầu nguyện. 흑암을 비추는 낮 기도입니다. Là ánh sáng cho bóng tối, cầu nguyện. 일곱 여정을 우리가 설명해 줘야 됩니다. Hãy một ta chuyển đi. 지금도 성삼위 하나님의 말씀은 성취되고 있다. Ngay bây giờ cũng sự ứng nghiệm của lời Chúa. 지금도 하나님의 기도는 응답이 되고 있다. Và những lời cầu nguyện được ứng đáp lại. 구원의 역사가 일어나고 있습니다. Lịch sử cứu rỗi là đang đến. 우리는 10가지 발판을 갖고 가는 것입니다. Đây là một cuộc hành trình với 10 bước, 10가지 비밀을 갖고 가는 여정입니다. 10 bí mật của hành trình, 5가지 확신을 갖고 가는 것입니다. 5 điều chắc chắn, 흐름 바꾸는 9가지 비밀을 갖고 가는 것입니다. 9 cái để thay đổi dòng chảy. 평생의 응답의 답을 갖고 가는 것입니다. Chúng ta nhận ứng đáp cho mãi mãi cuộc sống. 그래서 오늘이 캠프다. Hôm nay là ngày cắm trại, 나의 여정이다. đây là hành trình. 이것을 기도로 누리도록 가르치는 것입니다. Điều này chúng ta dạy do cầu nguyện. 그래서 답 나온 순례자다. Một người hành hưởng đã tìm thấy. 왜 25라야 되는가? Tại sao phải là 25? 우리는 복음으로 모든 것 수용하고 초월할 수 있어야 합니다. Nó phải có khả năng là chấp nhận và vượt qua mọi thứ. 확실한 답을 찾아야 합니다. Tìm cầu trả lời chắc chắn. 이것이 우리에게 주신 권세입니다. Đây là quyền năng được cho chúng ta. 우리에게 위에서 주신 것입니다. Nó được ban cho chúng ta từ trên cao. 이거 갖고 가도록 하는 것입니다. Chúng ta phải mang theo bức ảnh này. 바로 이것이 치유의 조건입니다. Đây là tình trạng có thể chữa lành. 마지막 세 번째입니다. Số 3 cuối cùng. 그냥 가는 것이 아니라 생명을 구조하러 가는 것입니다.
đừng chỉ đi cứu người. 현장은 영적으로 밤이다. Hiện trường là đêm tâm linh. 어두운 밤에 빛을 비추러 가는 것이다. Ở buổi đêm tối là chúng ta cứ ánh sáng. 바로 일곱 이정표가 나오게 됩니다. Có 7 cái là cột mốc xuất hiện. 모든 것에서 답이 되는 것입니다. Mọi thứ là đây là ứng đáp. 그래서 갈보리산, 감람산, 마가다라방, 안디옥, 아시아, 마게도냐, 로마 바로 일곱 이정표입니다. Ở núi Calvary, núi Cam Lam, Phòng Cao Bạc là Antioch, châu Á và 여기에서 로마. 전도 선교의 이정표가 나오는 것입니다. Đó là có một cột mốc là truyền giáo. 전도 선교할 수 있도록 성공 이정표가 나옵니다. Và các mục thành công được cũng có. 어제 저녁에 문자가 왔어요. 근데 우리 이베드로 장로님한테 문자가 왔습니다. Hôm qua tối tôi nhắn tin được từ cổ Ibero. 이제 주부에 올라가는 거 이제 그 내용 보고서 제가 이번 주 강단의 그 제목 내용이 보니까 골로새서인데 제가 지금 골로새에 와 있다고 이렇게 말씀하셨습니다. Chủ đề hôm nay là Colosse, nhưng mà tôi bây giờ đang ở Colosse. 바울의 선교 여정지 이제 가는데 골로새는 바울이 개척한 교회는 아니지만 그쪽에 아시아 일곱 교회가 바로 그 주변에 있기 때문에 이제는 그쪽에 또 가게 된 것이죠. Bây giờ có Ibero là đang du lịch là xung quanh là bảy hội thánh đó. 그 지역에서는 에베소가 가까워요. 그래서 에베소는 아시아 일곱 교회 중에 하나죠. Bên đó là gần Efeso. 그리고 거기에 이제는 뭐 오네시모라든지 뭐 빌레몬이라든지 다 그 지역에 살았습니다. Và cũng là ông Onesimo Philemon cũng đã sống ở bên đó. 결론적으로 우리가 계속 파수꾼에 기도하면 어떻게 되느냐? Kết luận là nếu mà chúng ta cứ tiếp tục cầu nguyện như người thắp canh thì như thế nào? 오늘부터 시작해서 이제는 상반기 3주차 캠프가 시작됩니다. Thì từ hôm nay bắt đầu là camp là 3 tuần. 오늘이 이제는 1주차입니다. Hôm nay là thứ nhật. 새벽 예배부터 시작해서 이제 쭉 해서 한 주간 동안 1주차가 시작이 됩니다. Hôm nay từ thờ phượng sáng sớm thì bắt đầu rồi. 그러면서 이제 3주차가 마치고 나면 마지막 네 번째 주에는 이제 캠프 헌신 예배를 드리죠. Và tuần thứ nhất và tuần thứ ba là xong, sau đó thì tuần thứ tư là cuối cùng. 그래서 오후에 하던 모든 순서는 이제 다 이렇게 생략하고 우리가 현장 캠프를 가게 됩니다. Hàng tuần thì buổi chiều chúng ta có gì đó nhưng mà là tất cả dừng lại thì chúng ta tập trung vào là camp. 점심 김밥도 이제 캠프 팀끼리 또 같이 이렇게 김밥 먹고 또 포럼도 하고 기도도 하고 우리가 이제는 캠프하러 가죠 이렇게. Thì sau khi thờ phượng xong thì chúng ta ăn trưa cùng với đội camp team, sau đó thì đi ra ngoài. 그 캠프의 시작은 기도입니다. Bắt đầu camp là cầu nguyện. 기도로 시작해서 기도로 마치는 것입니다. Bắt đầu cầu nguyện và kết thúc là cầu nguyện. 시편 103편 20절에서 22절에 다윗이 기도할 때 하늘에 천군 천사가 동원됐다 그렇게 고백하고 있습니다. Thi Thiên đoạn 103 câu 20 22 là hoạt động của các đạo quận trên trời được tận hưởng như trong lời cầu nguyện của David. 말씀이 성취되는 곳에 있는 너희 천사여 그랬습니다. Hoạt động của là các thiên使ơi. 그래서 모든 곳에 바로 그 역사하는 그런 천군이여 그랬습니다.
và cũng là mỗi chỗ là của thiền quận ơi. 전도자가 기도하면서 갈 때에 하늘에 천군 천사가 동원됩니다. Khi mà người truyền đạo cứ đi, thiền sư cũng đi theo 흑암이 결박당하게 됩니다. và cũng là 마태복음 12장 26절에서 30절에 보니까 먼저 간 자가 결박되지 않고 어떻게 그 세간을 늑탈하겠느냐 그렇게 말씀하고 있습니다. và cũng là Matthew đoạn 12 câu 26 là Satan đã bị chối. 이런 보복 맞고 가는 곳마다 바로 해방의 역사, 엑소더스의 그런 역사가 일어나게 됩니다. Lịch sử xuất hành giải phóng diễn ra ở bất cứ nơi nào. 우리가 예배할 때도 항상 이런 영적 싸움에 그런 기도해야 됩니다. Mỗi khi thờ phượng là chúng ta phải chiến tranh là thuộc linh. 그리스도께서 주신 축복을 기도로 누리는 것입니다. Chúng ta phải là tận hưởng quả cầu nguyện. 그걸 갖다 24라고 합니다. Đó là 24 giờ cầu nguyện. 그래서 하나님 응답 올 때까지 기다리는 것입니다. 그게 25입니다. Chúng ta cứ đang chờ đến ứng đáp đó là 25 giờ. 그래서 캠프는 내가 하는 것이 아니라 복음을 누리는 것이다. 기도로 누리는 것이다. Camp là không phải tôi làm, là tôi cứ cầu nguyện và chờ. 이 시간에 옆 사람과 함께 인사 나누며 이렇게 서로 인사 나누겠습니다. 예배에 성공하신 것을 축하합니다. 파수꾼의 비밀 갖고 세상을 살리십시다. 네, 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 오늘도 주께서 말씀 주시고 함께 하심을 감사합니다. 오늘도 캠프를 통해서 하나님의 응답의 속으로 들어가게 하여 주옵소서. 감사하고 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.